Có bao giờ bạn ngồi lặng lẽ giữa thế gian ồn ào, nhìn dòng người vội vã qua lại, bạn chợt nhận ra rằng những âm thanh xung quanh chẳng còn quan trọng? Có bao giờ bạn tự hỏi, giữa muôn ngàn lời nói, đâu là điều thật sự đáng để cắt thành lời? Đâu là điều nên giữ lại trong sự tĩnh lặng? Chúng ta đang sống trong một thế giới mà ai cũng muốn được lắng nghe, nhưng mấy ai chịu lắng lòng. Nói nhiều chưa chắc đã là hiểu biết. Đôi khi những điều sâu sắc nhất lại được cất giữ trong im lặng. Người càng nội tâm càng trầm lắng, người càng sâu sắc càng ít phô bày. Lời nói có thể là ánh sáng dẫn lối, nhưng cũng có thể là lưỡi dao sắc bén cắt đứt mọi thiện lành. Một câu nói vô tình có thể gieo nghiệp, một lời lẽ nóng vội có thể làm tổn thương lòng người. Thế nhưng khi ta học cách nói ít đi, lòng ta cũng nhẹ nhàng hơn. Khi ta không vội tranh biện, cuộc đời cũng trở nên an nhiên hơn. Ít nói không phải là nhạt nhẽo, mà là một dạng trí tuệ. Im lặng không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người làm chủ cảm xúc. Chỉ khi ta hiểu được giá trị sự điềm tĩnh, ta mới thực sự kiểm soát được chính mình. Và khi biết lắng nghe nhiều hơn, ta sẽ thấu suốt mọi điều trong cuộc sống. Các bạn đang nghe triết lý Phật Pháp tại kênh Giác Ngộ Cuộc Sống. Nếu thấy hay, xin ủng hộ cho một lượt thích và để lại nhận xét nếu còn thiếu sót. Chúng ta hãy cùng nhau bước vào hành trình khám phá nghệ thuật của sự ít nói, nơi mà im lặng cũng có thể trở thành lời nói mạnh mẽ nhất. 1. Tại sao ít nói lại quan trọng? Con người sống giữa đời, càng trưởng thành lại càng hiểu ra rằng lời nói không cần quá nhiều, chỉ cần đủ là được. Nói ít một chút, lắng nghe nhiều hơn, lòng sẽ nhẹ nhàng, tâm cũng an tịnh hơn. Người khôn ngoan không phải là người lúc nào cũng dành phần nói, mà là người biết khi nào nên im lặng. Một người bình tâm, lời nói tự nhiên cũng nhẹ nhàng. Một người nóng nảy, lời nói thốt ra cũng đầy gốc cạnh. Khi lời nói đã rời khỏi miệng, không thể thu lại được. Vậy tại sao không học cách nói ít đi, lắng nghe nhiều hơn? Những lúc tức giận, nếu không thể kiểm soát cảm xúc, lời nói vô tình sẽ trở thành vũ khí gây tổn thương. Một câu nói thiếu suy nghĩ có thể phá vỡ một mối quan hệ, làm đau lòng người khác, hoặc khiến bản thân sau này phải hối hận. Nhưng khi chọn im lặng, những cảm xúc tiêu cực có cơ hội lắng xuống, những suy nghĩ rối ren có thời gian để sắp xếp lại, và tâm cũng dần bình lặng. Im lặng không phải là nhu nhược, mà là sự thấu hiểu và trưởng thành. Giữa cuộc đời bộn bề, những người thường xuyên nói nhiều, thích thể hiện, lại là những người tâm dễ loạn. Họ lo người khác không hiểu mình, lo bị đánh giá, lo bị lãng quên. Nhưng kỳ thực, người sống bình thản không cần phải nói nhiều, vì họ đã hiểu rõ bản thân, không cần phải cố chứng minh điều gì cả. Họ biết sự sâu sắc nằm trong sự tĩnh lặng, trí tuệ nằm trong sự quan sát. Người có tu dưỡng, dù gặp chuyện gì cũng không vội vàng phát ngôn, không tùy tiện đánh giá người khác, bởi vì họ hiểu rằng trên đời này có nhiều điều mắt thấy chưa chắc đã là sự thật. Một chuyện có nhiều góc nhìn, một con người có nhiều khía cạnh. Lời nói một khi đã thốt ra sẽ trở thành định kiến. Thay vì dùng lời nói để phán xét, họ chọn dùng sự quan sát để thấu hiểu, dùng sự tĩnh lặng để cảm nhận. Nói ít không có nghĩa là không nói, mà là biết nói đúng lúc, đúng chỗ. Những bậc trí giả không phải người hoàn toàn im lặng, mà là người biết khi nào nên cất tiếng. Một lời nói ra đúng thời điểm có thể làm dịu đi mâu thuẫn, có thể an ủi lòng người, có thể mở ra một cánh cửa mới cho ai đó. Lời nói nhẹ nhàng như gió thoảng qua, nhưng đôi khi lại có sức mạnh hơn cả vũ khí. Người xưa có câu, lời nói là bạc, im lặng là vàng. Im lặng giúp ta lắng nghe thế giới, hiểu được lòng người, và quan trọng nhất là hiểu chính mình. Khi không vội vàng phản ứng, ta có thể quan sát sâu hơn, nhìn thấu hơn. Khi bất lời, tâm sẽ thanh tịnh, cuộc sống sẽ trở nên an nhiên hơn. Những người hay nói nhiều đôi khi quên mất giá trị của sự tĩnh lặng, nhưng những người hiểu đạo lý sống lại càng nói ít đi theo năm tháng.
Họ không cần phải phô trương, không cần phải tranh cãi, không cần dùng lời nói để giành phần đúng. Bởi vì họ biết rằng người hiểu ta không cần nhiều lời, người không hiểu ta nói cùng vô ích. Giữ nhân gian huyền náo, giữ cho mình một khoảng lặng, để lòng không xáo động, để tâm không phiền muộn. Ít nói không phải để tránh xa thế gian, mà là để nội tâm được an tịnh, để có thể nghe rõ tiếng lòng mình. Một người càng ít nói, tâm càng sáng suốt. Một người càng điềm đạm, cuộc sống càng nhẹ nhàng. Đôi khi, im lặng chính là câu trả lời sâu sắc nhất. 2. Lời nói tạo nghiệp. Con người sống giữa thế gian, mỗi ngày đều dùng lời nói để giao tiếp, sẻ chia, bày tỏ suy nghĩ của mình. Nhưng ít ai nhận ra rằng từng lời nói thốt ra đều mang theo một năng lượng, có thể là thiện nghiệp, cũng có thể là ác nghiệp. Một lời nói ra như mũi tên bắn đi, không thể thu hồi. Một lời nói mang thiện ý sẽ gieo hạt giống của sự an lành. Lời nói cay nghiệt sẽ tạo ra nhân duyên khổ đau. Có những câu nói đơn giản nhưng có thể an ủi một tâm hồn đang tổn thương. Lại có những lời vô tâm có thể đẩy ai đó vào đường tuyệt vọng. Người khôn ngoan không chỉ biết nói hay mà còn biết nói đúng. Lời nói có sức mạnh nâng đỡ người khác, nhưng cũng có thể làm sụp đổ lòng tin, gây nên tổn thương sâu sắc. Một lời khen chân thành có thể tạo động lực cho người khác vươn lên, nhưng một câu chê bai cay nghiệt có thể dập tắt hy vọng của ai đó. Trong đời sống, có người gieo phước bằng lời nói, cũng có người tạo nghiệp bằng chính miệng mình. Những lời nói đầy sân hận, đố kỵ, bỉ đặt, mỉa mai, tất cả đều là những nhân ác đang được gieo xuống, rồi đến một ngày sẽ gặt lấy quả báo. Một người nói lời cay độc có thể làm tổn thương người khác nhất thời, nhưng lâu dần chính họ cũng sẽ bị lời nói của mình quay lại làm tổn thương. Lời nói có thể là phương tiện để kết nối, nhưng cũng có thể trở thành con dao sắc cắt đứt mọi mối quan hệ. Trong một cơn nóng giận, có thể thốt ra những lời làm người ta đau lòng cả đời. Một lời nói sai lầm có thể phá hủy tình thân, làm rạn nứt tình bạn, khiến tình yêu trở nên nguội lạnh. Đến khi nhận ra, có hối tiếc cũng không thể cứu vãn. Thế nên, người biết tu dưỡng là người biết cẩn trọng với lời nói của mình. Nói ra điều thiện, giữ tâm thiện thì đời sống cũng thiện lành. Ngược lại, nếu thường xuyên buông lời ác ý, gieo rắc thị phi, cuối cùng cũng chỉ chuốc lấy phiền não vào thân. Người xưa có câu, lời nói chẳng mất tiền mua, lửa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Chẳng ai bắt ta phải nói những điều hoa mỹ, nhưng ít nhất hãy nói những lời khiến lòng người dễ chịu. Nếu lời nói không thể giúp ai vui hơn, vậy thì thà chọn im lặng còn hơn buông lời gây tổn thương. Nói thiện hay ác, tất cả đều là nghiệp. Người biết giữ miệng chính là người đang tạo phước cho mình. 3. Sức mạnh của sự điềm tĩnh. Giữa thế gian huyên náo, có những người luôn vội vàng nói ra suy nghĩ của mình, nhưng cũng có những người chọn cách im lặng. Không phải họ không có gì để nói, mà bởi họ đã hiểu rằng sự điềm tĩnh có giá trị hơn ngàn lời nói. Người càng sâu sắc càng ít nói. Họ không tùy tiện bình luận, không vội vàng phán xét, cũng chẳng cần chứng tỏ bản thân bằng những lời hoa mỹ. Họ lắng nghe nhiều hơn, quan sát nhiều hơn và chỉ cắt lời khi thật sự cần thiết. Mỗi câu nói của họ đều có trọng lượng, bởi nó được cắt lên từ sự suy xét kỹ lưỡng, từ một tâm hồn thấu hiểu. Người điềm tĩnh không để cảm xúc chi phối. Khi gặp chuyện không như ý, họ không hấp tấp phản ứng, không vội trách móc hay than phiền. Họ giữ im lặng để suy ngẫm, để nhìn rõ vấn đề, thay vì cuốn vào những cơn bốc đồng nhất thời. Chính nhờ vậy, họ ít khi nói lời hối hận, ít khi làm tổn thương người khác bằng những câu nói vô tâm. Sự im lặng không phải là yếu đuối, mà là một loại trí tuệ sâu sắc. Bởi những người vội nói thường dễ mắc sai lầm, còn những người biết kiềm chế lời nói thường làm chủ được cuộc sống của mình. Họ hiểu rằng không phải điều gì cũng cần phải lên tiếng, không phải cuộc tranh luận nào cũng cần phải giành phần thắng. Người khôn ngoan luôn biết rằng lời nói có thể gây tổn thương,
nhưng im lặng đúng lúc lại có thể hóa giải xung đột. Khi ai đó nóng giận, họ không đáp trả bằng sự hơn thua, mà chọn cách lặng lẽ quan sát, chờ mọi thứ lắng xuống. Bởi họ hiểu rằng đáp lại cơn giận bằng cơn giận chỉ khiến mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Cuộc sống vốn dĩ không cần quá nhiều lời. Những người từng trải, họ trân trọng sự tĩnh lặng hơn là cuộc nói chuyện vô nghĩa. Sự điềm tĩnh giúp họ hiểu rõ bản thân, không bị cuốn theo dư luận, không để cảm xúc nhất thời làm chủ. Chính nhờ vậy, họ có thể đưa ra quyết định sáng suốt, không bị lung lay bởi những phù phiếm. Khi bạn điềm tĩnh, bạn có thể nhìn thấy bản chất của mọi vấn đề. Sự điềm tĩnh không chỉ giúp bạn giữ được sự bình an trong tâm hồn, mà còn khiến bạn trở nên đáng tin cậy hơn trong mắt người khác. Bởi thế, trong một thế giới đầy những tiếng ồn, sự im lặng và điềm tĩnh chính là sức mạnh. 4. Học cách lắng nghe thay vì vội vã đáp lời. Cuộc sống là một dòng chảy không ngừng, là nơi con người luôn cố gắng khẳng định mình bằng lời nói. Ai cũng muốn được lắng nghe, được thấu hiểu, nhưng mấy ai thực sự biết cách lắng nghe người khác? Chúng ta thường quá vội vàng đáp lời, quá nhanh chóng bày tỏ quan niệm của mình, mà quên mất rằng lắng nghe chính là một nghệ thuật và là con đường dẫn đến sự thấu hiểu sâu sắc hơn. Người khôn ngoan không vội vàng chen ngang khi người khác đang nói. Họ không chỉ nghe bằng đôi tai mà còn nghe bằng trái tim. Họ để tâm đến từng lời nói, từng cảm xúc, từng khoảng lặng trong câu chuyện, không nghe chỉ để đáp trả mà nghe để thấu hiểu. Chính nhờ vậy, lời nói của họ luôn có trọng lượng, bởi nó không phải là những phản ứng hời hợt, mà là những suy nghĩ sâu sắc được chắt lọc từ sự thấu cảm. Ngược lại, khi ta vội vàng đáp lời, ta dễ rơi vào cái bẫy của sự nóng vội và thiếu suy xét, có thể nói ra những điều chưa kịp nghĩ thấu đáo, dễ khiến người khác tổn thương hoặc gây ra những hiểu lầm không đáng có. Nói quá nhanh quá nhiều chỉ khiến cuộc trò chuyện trở thành một cuộc tranh giành tiếng nói, nơi ai cũng muốn được nghe mà ai chẳng muốn lắng nghe. Lắng nghe không chỉ là một hành động, mà là một biểu hiện của sự tôn trọng và trí tuệ. Khi ta dành thời gian lắng nghe ai đó, ta không chỉ hiểu họ hơn, mà còn giúp mình mở rộng nhận thức. Những người lắng nghe giỏi thường là những người học hỏi nhiều nhất, bởi họ biết rằng mỗi con người là một thế giới riêng, và mỗi câu chuyện là một bài học đáng giá. Có những lúc, lời khuyên không quan trọng bằng sự thấu hiểu. Không phải lúc nào người khác cũng cần ta đáp lời. Đôi khi, họ chỉ cần một người đủ kiên nhẫn để lắng nghe họ giải bày. Khi bạn thật sự lắng nghe, bạn không chỉ kết nối bằng lời nói, mà còn kết nối bằng sự đồng cảm sâu sắc. Vậy nên, đừng vội vã đáp lời khi ai đó đang nói, mà hãy chậm lại một chút, lắng nghe nhiều hơn một chút. Bởi đôi khi, chỉ cần một sự im lặng đúng lúc cũng đủ khiến ai đó cảm thấy được thấu hiểu hơn cả ngàn lời nói. 5. Chọn lời mà nói lời thiện lành. Lời nói tuy vô hình nhưng lại mang sức mạnh lớn lao. Một câu nói có thể nâng đỡ tâm hồn, cũng có thể làm tổn thương sâu sắc. Một lời dịu dàng có thể xoa dịu đau thương, nhưng một lời cay độc lại có thể khắc sâu vết thương không thể lành. Bởi vậy, trong cuộc sống, điều quan trọng không chỉ là nói gì, mà còn là chọn nói thế nào để lời ta thốt ra mang lại thiện lành. Có những lời nói tự như đóa sen thanh khiết, nhẹ nhàng, tinh khiết và tỏa hương thơm dịu mát cho tâm hồn người khác. Lời nói từ bi xuất phát từ lòng chân thành, không chỉ giúp người khác vui vẻ mà còn tạo ra phước báo cho chính mình. Khi ta khen ngợi, động viên, chia sẻ những điều tốt đẹp, tâm ta cũng nhẹ nhàng, an nhiên hơn. Ngược lại, có những lời nói tự như lưỡi dao sắc lạnh cứa vào lòng người khác những vết thương âm ỉ. Lời cay nghiệt, chê bai, phán xét không chỉ làm tổn thương người nghe, mà còn phản ánh tâm bất thiện của người nói. Dao sắc có thể gây đau một lần, nhưng lời ác ý có thể làm người ta đau cả đời. Có những câu nói tuy ngắn ngủi nhưng đủ khiến ai đó mang theo nỗi buồn suốt năm tháng, có khi đến cuối đời vẫn không thể quên. Người có trí tuệ không bao giờ nói ra những lời làm người khác đau lòng.
họ hiểu rằng lời nói là nhân, kết quả chính là những gì quay trở lại với mình. Khi ta dùng lời ác ý, ta vô tình gieo mầm xấu trong tâm hồn mình, rồi một ngày ta cũng sẽ nhận lại những điều tương tự từ cuộc đời. Ngược lại, khi ta biết nói lời từ ái, biết khích lệ, an ủi và động viên, ta không chỉ làm đẹp lòng người khác, mà chính tâm hồn mình cũng trở nên thanh thản, nhẹ nhàng hơn. Chọn lời mà nói lời thiện lành, không phải là giả tạo, không phải là xô nịnh, mà là một cách tu dưỡng tâm hồn. Bởi người nói lời thiện lành, lòng họ cũng an vui, và những gì họ nhận lại sẽ là những nụ cười, sự trân trọng và những mối nhân duyên tốt đẹp. Thế gian đã có quá nhiều nỗi đau, vậy nên nếu có thể, hãy để lời nói của ta như những cánh sen tinh khiết, nhẹ nhàng, tỏa hương thơm cho đời. Đừng để lời nói của mình trở thành lưỡi dao vô tình làm tổn thương người khác, rồi vô tình tạo nghiệp xấu cho chính mình. Hãy nói những lời khiến lòng người ấm áp và khiến chính mình cảm thấy an nhiên. 6. Lặng cũng là một dạng trí tuệ. Khi nào cần nói, khi nào nên im lặng. Có những lúc lời nói là cần thiết để bày tỏ, để kết nối, để sưởi ấm lòng nhau. Nhưng cũng có những khi im lặng mới là câu trả lời sâu sắc nhất. Người hiểu được khi nào nên nói, khi nào nên im lặng chính là người có trí tuệ, bởi họ biết rằng lời nói không chỉ thể hiện suy nghĩ mà còn bộc lộ chiều sâu tâm hồn. Nói nhiều không đồng nghĩa với hiểu nhiều. Có những người thao thao bất tuyệt nhưng lời nói rộng toét như gió thoảng qua. Còn những người thực sự thấu hiểu, họ nói ít nhưng lời nào cũng mang trọng lượng, bởi họ chỉ mở lời khi cần thiết và khi lời nói ấy thực sự có giá trị. Im lặng không phải là nhu nhược, cũng không phải là lảng tránh. Im lặng đôi khi là sự từ bi, là cách giữ gìn hòa khí, là cách bảo vệ chính mình và người khác. Khi đối diện với sự nóng giận, một câu nói có thể như mồi lửa làm bùng lên cơn giông bão, nhưng sự im lặng đúng lúc lại có thể dập tắt mọi tranh cãi. Có những cuộc đối thoại không cần hồi đáp, có những lời công kích không đáng để trả lời. Im lặng khi cần lặng, đó là trí tuệ. Người khôn ngoan không tranh biện đúng sai với những kẻ cố chấp, không hơn thua với những điều vô nghĩa. Họ hiểu rằng đôi khi nói ra không làm sáng tỏ vấn đề mà còn khiến mọi thứ thêm rối ren. Họ chọn sự im lặng như một cách giữ tâm bình thản giữa những sóng gió vô thường. Nhưng cũng có những khi ta không thể im lặng. Trước bất công cần cắt lời, trước điều sai trái cần lên tiếng. Khi sự thật bị bóp méo, khi những điều thiện lương cần được bảo vệ, lúc ấy im lặng chính là tiếp tay cho điều sai trái. Người trí tuệ biết khi nào cần nói, bởi họ hiểu rằng có những lời nói có thể cứu người, có thể làm thay đổi một số phận. Lặng không phải để trốn tránh, mà là để quan sát. Không vội vã nói ra những điều chưa chắc chắn, mà chờ cho lòng lắng lại, trí sáng suốt rồi mới thốt lời. Người càng sâu sắc càng hiểu giá trị của sự tĩnh lặng, bởi họ biết rằng lời nói không cẩn trọng có thể trở thành con dao hai lưỡi, làm tổn thương cả người khác lẫn chính mình. Giữa một thế giới đầy ồn ào, người biết lặng im đúng lúc chính là người có nội tâm vững chãi. Họ không cần chứng minh điều gì, bởi vì họ hiểu rằng sự tĩnh lặng cũng có tiếng nói của riêng nó, một thứ tiếng nói đầy uy lực mà không cần phải thốt lời. 7. Người điềm tĩnh luôn làm chủ cảm xúc. Cuộc đời không phải lúc nào cũng êm đềm như mặt hồ phẳng lặng. Có những ngày sóng gió kéo đến, có những lúc lòng người đổi thay, có những tình huống thử thách lòng kiên nhẫn và bản lĩnh của ta. Nhưng trong mọi hoàn cảnh, chỉ có những ai giữ được sự điềm tĩnh mới có thể làm chủ chính mình, làm chủ cảm xúc và từ đó làm chủ tình huống. Sự điềm tĩnh không phải là vô cảm, không phải là dửng dưng trước mọi chuyện, mà là khả năng giữ cho tâm không bị cuốn vào giông tố của cảm xúc. Khi tức giận, nếu ta mất kiểm soát, lời nói có thể trở thành mũi dao sắc bén, làm tổn thương người khác. Khi hoảng loạn, nếu ta không giữ được bình tĩnh,
quyết định đưa ra dễ dàng sai lầm. Người điềm tĩnh không phải là người không có cảm xúc, mà là người biết cách quan sát và điều khiển cảm xúc của mình để không bị chúng chi phối. Trong một cuộc tranh cãi, người mất bình tĩnh sẽ to tiếng, sẽ cố gắng hơn thua. Nhưng người điềm tĩnh thì khác. Họ không vội vàng đáp lời, không cố chứng minh ai đúng ai sai, mà lắng nghe suy xét rồi mới lên tiếng khi thật sự cần thiết. Bởi họ hiểu rằng một lời nói ra khi nóng giận có thể gây ra những vết thương không bao giờ lành lại được. Sự điềm tĩnh giúp ta nhìn mọi chuyện thấu suốt hơn. Khi gặp khó khăn, thay vì hoảng sợ, người biết kiểm soát cảm xúc sẽ bình tĩnh tìm cách giải quyết. Họ hiểu rằng một cái đầu lạnh luôn đưa ra quyết định sáng suốt hơn một trái tim đang run rẩy vì lo âu. Trong những thời điểm quan trọng của cuộc đời, những người trầm tĩnh luôn là những người vững vàng nhất, bởi họ không hành động theo cảm xúc nhất thời mà theo lý trí và sự hiểu biết. Làm chủ cảm xúc của mình là làm chủ cuộc đời. Khi ta bình tĩnh, không ai có thể làm ta bối rối. Khi ta không nóng giận, không ai có thể khiến ta tổn thương. Khi ta biết quan sát thay vì phản ứng, không ai có thể thao túng được ta. Người thực sự mạnh mẽ không phải là người có thể áp đảo người khác, mà là người có thể kiểm soát chính mình. Thế giới bên ngoài luôn biến động, nhưng tâm ta có thể là nơi yên bình nhất. Nếu ta biết giữ sự điềm tĩnh giữa dòng đời vội vã, giữa những thử thách không ngừng, một trái tim tĩnh lặng chính là điểm tựa vững vàng nhất mà ta có thể có. 8. Bớt tranh luận, bớt thị phi, bớt phiền não. Có những cuộc tranh luận không bao giờ có hồi kết. Có những lời hơn thua chỉ khiến lòng người thêm mệt mỏi. Trong cuộc sống, điều ta cần không phải là thắng một cuộc tranh cãi, mà là giữ cho tâm mình bình yên. Càng tranh luận, càng dễ sa vào phiền não. Càng muốn chứng minh mình đúng, càng dễ đánh mất sự an nhiên trong tâm hồn. Khi tranh luận, ai cũng muốn mình có lý, ai cũng muốn ý kiến của mình được công nhận. Nhưng có một sự thật mà ít ai nhận ra: ngay cả khi ta thắng trong một cuộc cãi vã, tâm vẫn không thể thanh thản. Người thua sẽ ôm ấm ức, người thắng cũng chẳng cảm thấy an vui hơn. Lời nói có thể sắc bén, nhưng nó không thể làm thay đổi một trái tim vốn đã không muốn hiểu. Có những lời thị phi, ta càng đôi co, nó càng lan rộng. Có những chuyện đúng sai, ta càng phân bua, nó càng trở nên rối ren. Thay vì hơn thua, chỉ bằng học cách im lặng đúng lúc. Không phải tất cả mọi chuyện đều cần giải thích. Không phải ai cũng xứng đáng để ta dành thời gian tranh luận. Một người có trí tuệ không phải là người luôn thắng trong lời nói, mà là người biết điều gì đáng để nói và điều gì nên buông bỏ. Bớt tranh luận không có nghĩa là nhu nhược hay né tránh, mà là một lựa chọn sáng suốt để giữ tâm mình bình lặng. Có những điều không cần nói ra, thời gian sẽ tự trả lời. Có những việc không cần đôi co, nhân quả sẽ tự phân định. Người càng trưởng thành càng hiểu rằng im lặng không phải là yếu đuối, mà là một loại trí tuệ. Người sống an nhiên là người hiểu rằng điềm tĩnh trước thị phi là cách bảo vệ chính mình, không để tâm bị cuốn vào những điều vô nghị. Một lời nói nhẹ nhàng có thể hóa giải mâu thuẫn, nhưng một lời nói cay nghiệt có thể tạo ra oán hận. Giữa những tranh cãi ồn ào, người biết giữ lòng mình thanh tịnh mới là người thực sự chiến thắng. Càng tranh luận càng rối ren, càng điềm nhiên càng an vui. Một đời không dài, thay vì hao tổn tâm trí vào những điều vô ích, hãy dành thời gian để yêu thương, để thấu hiểu và để tâm mình được nhẹ nhàng hơn. 9. Những bậc giác ngộ đều điềm đạm, ít nói. Trong dòng chảy của nhân gian, con người thường bị cuốn vào những thị phi, hơn thua, tranh cãi không hồi kết. Nhưng nếu nhìn lại, ta đều thấy rằng những bậc giác ngộ đều rất ít nói, mà mỗi lời khi cắt lên đều hàm chứa trí tuệ sâu sắc. Trong kinh điển Phật giáo có một câu chuyện kể rằng, một ngày nọ có một người tìm đến Đức Phật với tâm trạng bức bối. Ông ta tràn đầy giận dữ, chỉ trích, chê bai và mong muốn tranh luận với Ngài. Nhưng Đức Phật vẫn giữ nét mặt điềm đạm, không phản bác, không biện minh,
chỉ lặng lẽ nhìn người ấy với ánh mắt từ bi. Không nhận được sự phản ứng như mong muốn, người kia càng tức giận. Ngài không có gì để nói sao? Ngài không muốn phản biện lại ta ư? Đức Phật điềm tĩnh trả lời: nếu có người mang đến cho con một món quà mà con không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Người đàn ông ngẫm nghĩ rồi đáp: tất nhiên là vẫn thuộc về người đem tặng. Đức Phật mỉm cười: đúng vậy. Cũng thế, nếu ai đó dùng lời lẽ sân hận để tặng ta mà ta không nhận, thì cơn giận đó vẫn thuộc về họ, không phải của ta. Người đàn ông sững người, không còn gì để nói. Khi ấy, ông mới hiểu rằng sự tranh cãi không thể thay đổi sự thật, mà chỉ khiến tâm thêm loạn động. Trong cuộc sống, ta thường thấy những người càng trí tuệ càng ít khi đôi co. Họ không cần phải chứng minh bản thân đúng, cũng không muốn tranh luận những điều vô nghị. Sự im lặng của họ không phải là thua cuộc, mà là một cách để giữ tâm thanh tịnh, không bị cuốn vào vòng xoáy của sân hận. Nhìn lại những bậc thánh nhân, ta thấy họ luôn điềm đạm. Khi Đức Phật hoằng pháp, Ngài không dùng lời lẽ để tranh cãi với người khác. Ngài chỉ nói những điều cần nói, và khi cần, Ngài im lặng. Sự trầm lặng không phải là thiếu hiểu biết, mà là biểu hiện của một trí tuệ vững vàng. Bởi lẽ, khi lời nói không thể mang đến bình an, thì im lặng chính là câu trả lời sâu sắc nhất. 10. Làm thế nào để luyện tập ít nói điềm tĩnh? Có những lúc ta tự hỏi, tại sao lời nói của mình lại dễ dàng tuôn ra đến vậy? Nhiều khi chưa kịp suy nghĩ, ta đã vội vã nói, để rồi sau đó hối tiếc. Trong thế gian ồn ào này, có lẽ điềm tĩnh và ít nói là một loại trí tuệ mà ai cũng cần tu dưỡng. Luyện tập ít nói không phải là kìm nén lời nói, mà là biết khi nào cần nói và khi nào nên im lặng. Đôi khi, sự im lặng còn có sức nặng hơn vạn lời nói. Một lời thốt ra không thể thu lại. Vậy nên, hãy chọn lọc, hãy cẩn trọng. Hãy thử ngừng lại một chút trước khi nói, để xem lời ấy có thật sự cần thiết không, có mang lại lợi ích hay không. Khi có điều gì khiến lòng trào dâng xúc động, hãy tập hít thở một hơi thật sâu. Hơi thở có thể giúp ta bình tâm lại, để những lời nói thốt ra không phải là sự bộc phát của cảm xúc, mà là sự chín chắn của trí tuệ. Sống chậm lại cũng là một cách để rèn luyện sự điềm tĩnh. Khi ta bước đi chậm hơn, ta quan sát kỹ hơn, tâm ta cũng dễ nhàng hơn. Hãy tập lắng nghe nhiều hơn là lời nói. Nghe không chỉ bằng tai, mà bằng cả sự thấu hiểu. Khi người khác nói, đừng vội vã đáp lại, đừng vội phản bác. Hãy nghe bằng lòng tĩnh lặng, để những lời ấy đi qua tâm trí như dòng nước chảy, không vướng mắc, không động lại thành sân hận hay định kiến. Buông bớt những tranh luận vô ích. Nhiều khi, điều ta muốn chứng minh chẳng mang lại điều gì ngoài sự tổn thương và mệt mỏi. Thắng một cuộc tranh luận không làm ta hạnh phúc hơn, nhưng buông bỏ được nó sẽ giúp ta an nhiên hơn. Nếu một người muốn hơn thua, hãy nhường họ. Nếu một người muốn lên tiếng, hãy để họ nói. Sự điềm tĩnh của ta có thể là câu trả lời sâu sắc nhất. Thực hành thiền định cũng là một cách để tâm trở nên an tịnh. Ngồi yên trong một khoảnh khắc, để hơi thở dẫn dắt, để tâm trí lắng lại như mặt hồ không gợn sóng. Càng tĩnh lặng, ta càng nghe được nhiều điều mà trước đây chưa từng nhận ra. Và khi đã hiểu rõ lòng mình, ta cũng không còn cần đến quá nhiều lời để thể hiện. Điềm tĩnh không phải là điều có thể có ngay trong một ngày, nhưng nếu kiên trì thực hành từng chút một, ta sẽ dần nhận ra tâm mình nhẹ nhàng hơn. Lời nói ít đi mà giá trị lại sâu sắc hơn. Một người biết ít nói, biết giữ tâm điềm nhiên giữa cuộc đời biến động, chính là một người nắm được chìa khóa của sự an yên. 11. Nói đúng lúc, đúng chỗ, đúng người. Có những lúc im lặng là trí tuệ, nhưng cũng có những lúc nói ra lại là điều cần thiết. Một người thật sự sâu sắc không phải là người chỉ giữ im lặng, mà là người biết khi nào nên nói như thế nào và nói với ai. Trong cuộc sống, không phải lúc nào im lặng cũng mang lại bình an.
Nếu ta thấy điều sai trái mà không lên tiếng, đó không phải là điềm tĩnh mà là sự thờ ơ. Nếu ta thấy một người đang lầm đường lạc lối mà không nhắc nhở, đó không phải là từ bi mà là sự bỏ mặc. Ngược lại, nếu ta nói không đúng lúc, không đúng người, lời nói dù chân thành đến đâu cũng có thể trở thành vô nghị, thậm chí gây tổn thương. Có những lời nên nói, nhưng chỉ nên nói khi người nghe thực sự sẵn sàng đón nhận. Giống như một hạt giống, dù có tốt đến đâu, nếu gieo xuống mảnh đất chưa sẵn sàng, nó cũng không thể nảy mầm. Nếu một người đang nóng giận, ta dùng lý lẽ để khuyên bảo, có thể chỉ khiến họ thêm bực bội. Nếu một người đang đau khổ, ta khuyên họ phải mạnh mẽ ngay lập tức, họ có thể sẽ cảm thấy cô đơn hơn. Những lời nói hay nhất không phải là những lời hoa mỹ, mà là những lời được nói đúng thời điểm. Nói đúng chỗ cũng quan trọng, không phải sự thật nào cũng cần được nói ra ở bất cứ nơi đâu. Một lời nhận xét dù đúng, nếu nói trước đám đông, có thể làm người khác tổn thương. Một lời khuyên dù chân thành, nếu nói giữa một bối cảnh không phù hợp, có thể bị hiểu lầm. Giống như một bông hoa, nó chỉ đẹp khi nở đúng mùa, đúng nơi. Và quan trọng nhất, phải nói đúng người. Có những điều ta có thể tâm sự với tri kỷ, nhưng lại không thể chia sẻ với tất cả. Có những điều chỉ nên nói với người thực sự muốn nghe. Không phải ai cũng đủ kiên nhẫn để lắng nghe, không phải ai cũng đủ bao dung để thấu hiểu. Chọn đúng người để nói, lời nói mới thực sự có giá trị. Người trí tuệ không nói nhiều, nhưng cũng không im lặng khi cần lên tiếng. Họ hiểu rằng mỗi lời nói là một nhân duyên. Biết im lặng đúng lúc là một loại trí tuệ, nhưng biết cắt lời đúng thời điểm là một loại trách nhiệm. Bởi đôi khi, một lời nói đúng có thể cứu rỗi một con người. 12. Người ít nói có sức hút lớn hơn. Có những người dù không nói nhiều, nhưng khi xuất hiện, ta lại cảm thấy họ có một sức hút đặc biệt. Họ không ồn ào, không phô trương, không tranh luận để hơn thua, nhưng lời nói của họ có trọng lượng, khiến người khác phải lắng nghe. Đó là sức mạnh của sự điềm tĩnh, thứ mà không cần thể hiện, nhưng ai cũng cảm nhận được. Người ít nói thường không vội vàng đáp lời. Họ không ngắt ngang khi người khác đang nói, không nóng vội tranh cãi để thể hiện quan điểm cá nhân. Họ lắng nghe nhiều hơn, quan sát nhiều hơn, suy nghĩ sâu sắc hơn. Chính vì thế, khi họ cắt lời, mỗi câu nói đều chứa đựng sự chín chắn, khiến người nghe trân trọng và suy ngẫm. Người ít nói không phải là người trầm lặng đến mức xa cách, mà là người biết tiết chế lời nói. Họ không phí thời gian cho những cuộc trò chuyện vô nghị, không vướng vào những tranh cãi vô ích, cũng không vì muốn gây ấn tượng mà nói quá nhiều. Sự im lặng của họ mang theo chiều sâu, tạo ra một khoảng trống khiến người khác tò mò, muốn hiểu hơn về họ. Trong những tình huống khó khăn, người điềm tĩnh không bị cuốn theo dòng cảm xúc. Họ không vội vàng phản ứng, mà giữ được sự bình thản để suy xét vấn đề. Sự bình tĩnh ấy tạo nên một phong thái vững chãi, khiến người khác cảm thấy an tâm khi ở bên cạnh. Một người có thể không cao lớn, không có ngoại hình nổi bật, nhưng chỉ cần có sự trầm tĩnh, họ vẫn toát lên một khí chất khiến người khác nể phục. Có câu nói rằng, lời nói giống như nước, ít nhưng sâu thì có giá trị, nhiều mà tràn lan thì chỉ tạo thành cơn lũ cuốn trôi tất cả. Người ít nói, nhưng lời nói có chiều sâu, luôn có giá trị hơn người ba hoa mà chẳng động lại gì. Sự kính trọng mà người khác dành cho ta không đến từ việc ta nói nhiều hay ít, mà đến từ nội dung và cách ta thể hiện. Người càng sâu sắc càng không vội nói, người càng trí tuệ càng biết tiết chế lời mình. Đó là lý do vì sao những người ít nói nhưng điềm tĩnh luôn có một sức hút mạnh mẽ, không ồn ào nhưng đầy uy lực. 13. Cách ứng xử thông minh để giữ gìn hòa khí. Trong một mối quan hệ, lời nói có thể là cầu nối gắn kết hai tâm hồn, nhưng cũng có thể là con dao vô hình gây ra những vết thương khó lành. Có những lúc, lời nói không còn là phương tiện truyền tải yêu thương, mà trở thành nguyên nhân của tranh cãi, hiểu lầm. Khi ấy, im lặng không phải là lảng tránh, mà là một cách ứng xử khôn ngoan
để giữ gìn hòa khí. Không phải lúc nào nói nhiều cũng là tốt. Khi cảm xúc dâng trào, những lời nói thốt ra trong lúc nóng giận thường mang theo gai nhọn, dễ làm tổn thương người khác. Những lời trách móc, những câu đổ lỗi có thể tạo ra khoảng cách vô hình giữa hai người. Dù sau này có hối hận, cũng khó mà rút lại được. Người thông minh là người biết khi nào nên nói, khi nào nên giữ im lặng để tránh làm tổn thương nhau. Im lặng để tránh đổ thêm dầu vào lửa. Khi một cuộc tranh luận trở nên căng thẳng, đôi bên càng nói càng khó tìm được điểm chung. Trong những tình huống đó, im lặng không phải là yếu đuối, mà là một cách giúp cả hai có thời gian bình tâm suy xét lại vấn đề. Không phải lúc nào thắng thua cũng quan trọng. Đôi khi giữ gìn sự bình yên trong mối quan hệ mới là điều đáng trân trọng hơn. Im lặng để lắng nghe và thấu hiểu. Nhiều người có thói quen đáp lời ngay khi người kia còn chưa nói hết, hoặc vội vàng phản bác mà chưa thực sự hiểu đối phương muốn truyền tải điều gì. Nhưng một mối quan hệ bền vững không đến từ việc ai nói nhiều hơn, mà đến từ sự lắng nghe chân thành. Đôi khi im lặng chính là cách giúp ta nghe được điều ẩn sâu trong lòng người đối diện, những điều mà ngôn từ không thể diễn đạt hết. Im lặng để giữ sự tôn trọng. Trong mối quan hệ, ai cũng có lúc sai, ai cũng có những cảm xúc riêng. Thay vì vội vàng phán xét hay lên tiếng chỉ trích, sự im lặng đôi khi chính là cách thể hiện sự tôn trọng đối phương, giúp họ có không gian để tự nhận ra vấn đề. Một lời nói nhẹ nhàng, một cái nhìn bao dung, đôi khi còn có sức mạnh hơn ngàn câu trách móc. Tuy nhiên, im lặng không có nghĩa là né tránh. Nếu sự im lặng kéo dài quá lâu, nó có thể trở thành bức tường ngăn cách giữa hai người. Bởi vậy, im lặng chỉ là tạm thời, là khoảng lặng để suy nghĩ thấu đáo hơn trước khi nói ra những điều thực sự cần thiết. Người biết cách im lặng đúng lúc, đúng chỗ, không phải vì họ yếu thế hay không có gì để nói, mà vì họ hiểu rằng giữ gìn một mối quan hệ quan trọng hơn việc chứng minh mình đúng. Bớt tranh luận, bớt lời hơn thua, đôi khi lại là cách để một mối quan hệ đi xa hơn, bền vững hơn. 14. Giữ tâm bình an giữa thế giới ồn ào. Trong thế giới ngày nay đầy rẫy tiếng ồn, tiếng còi xe vội vã ngoài phố, những cuộc trò chuyện ồn ào trong quán cà phê, những dòng tin tức không ngừng tuôn chảy trên màn hình điện thoại. Cuộc sống hiện đại cuốn con người vào nhịp sống gấp gáp, nơi mà sự vội vã bon chen dường như trở thành một thước đo thành công. Giữa sự xô bồ ấy, tâm bình an không phải là điều xa xỉ, mà là điều cần thiết để sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Học cách chấp nhận những gì không thể thay đổi. Trong xã hội hiện đại, con người dễ bị cuốn vào những thứ ngoài tầm kiểm soát, sự cạnh tranh, áp lực công việc, những tin tức tiêu cực. Nếu mày chạy theo và phản ứng với tất cả những điều đó, tâm trí sẽ luôn rơi vào trạng thái căng thẳng. Bình an không phải là trốn tránh thực tại, mà là học cách đối diện với cuộc sống bằng một thái độ nhẹ nhàng hơn. Khi hiểu rằng có những thứ nằm ngoài khả năng thay đổi của mình, ta sẽ biết cách buông bỏ những lo lắng không cần thiết, giảm bớt sự phụ thuộc vào công nghệ. Thế giới ảo có thể khiến con người kết nối nhanh hơn, nhưng cũng dễ làm tâm hồn trở nên mệt mỏi. Những luồng thông tin liên tục trên mạng xã hội, những tin tức giật gân, những sự kiện xảy ra cách ta hàng nghìn cây số nhưng lại tác động đến tâm trạng mỗi ngày. Dành thời gian thoát khỏi màn hình, sống chậm lại và tận hưởng thực tại sẽ giúp tâm bình an hơn. Một buổi sáng không vội vàng kiểm tra điện thoại, một buổi tối đọc sách thay vì lướt mạng. Những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy lại có thể giúp tâm trí được thư giãn. Lắng nghe thay vì phản ứng. Trong cuộc sống, ta sẽ không tránh khỏi những lúc bị chỉ trích, hiểu lầm hoặc đối mặt với những lời nói không dễ chịu. Nếu phản ứng ngay lập tức, ta dễ bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực. Càng tranh cãi càng khiến lòng rối ren. Người có tâm bình an không phải là người không bao giờ bị kích động, mà là người biết dừng lại, lắng nghe và chọn cách phản hồi nhẹ nhàng hơn. Khi ta không để lời nói bên ngoài làm lay động tâm mình, ta sẽ thấy lòng an yên hơn. Sống đơn giản để tâm nhẹ nhàng,
xã hội hiện đại khuyến khích con người theo đuổi nhiều thứ như tiền bạc, danh vọng, địa vị, sự công nhận từ người khác. Nhưng càng chạy theo nhiều, càng dễ cảm thấy trống rỗng. Đơn giản hóa cuộc sống không có nghĩa là từ bỏ tất cả, mà là biết cách chọn lọc những điều thực sự cần thiết. Một không gian sống gọn gàng, một lối sống tối giản, một vài mối quan hệ chân thành, thay vì quá nhiều kết nối hời hợt. Tất cả những điều đó giúp tâm hồn nhẹ nhõm hơn. Dành thời gian cho tĩnh lặng. Thế giới bên ngoài có thể ồn ào, nhưng ta vẫn có thể tạo ra khoảng lặng cho riêng mình. Dành ít phút mỗi ngày để ngồi yên, thở chậm, cảm nhận sự sống trong hiện tại. Không cần phải đến chùa hay thiền viện. Bất cứ lúc nào, bất cứ đâu, ta cũng có thể quay về với sự tĩnh lặng bên trong. Một tách trà buổi sáng không vội vàng, một buổi chiều đi bộ dưới tán cây. Những khoảnh khắc như thế giúp lòng bình an hơn giữa thế giới đầy biến động. Tâm bình an không đến từ việc né tránh cuộc đời, mà từ cách ta đối diện với nó. Khi không để ngoại cảnh chi phối quá nhiều, khi biết buông bỏ những điều không cần thiết, ta sẽ thấy dù thế giới ngoài kia có ồn ào thế nào, lòng mình vẫn có thể an nhiên. 15. Một đời nhẹ nhàng, ít nói, thanh tịnh. Trong dòng chảy vô tận của cuộc đời, con người mải miết tìm kiếm hạnh phúc, nhưng đôi khi lại quên mất rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở những điều hào nhoáng bên ngoài, mà đến từ sự nhẹ nhàng trong tâm hồn, sự thanh tịnh trong suy nghĩ và sự điềm đạm trong lời nói. Một đời nhẹ nhàng không phải là một đời không sóng gió. Ai trong đời cũng sẽ trải qua những thăng trầm, những được mất, những niềm vui xen lẫn nỗi buồn. Nhưng khi biết giữ tâm an, không để bản thân bị cuốn vào những hỗn loạn vô nghĩa, ta sẽ thấy mọi chuyện nhẹ nhàng hơn. Người càng trưởng thành càng hiểu rằng không phải điều gì cũng đáng bận tâm, không phải ai cũng cần phải tranh cãi, và không phải lúc nào cũng cần phải giải thích hay chứng minh bản thân. Ít nói không phải là im lặng tuyệt đối, mà là biết khi nào cần nói, khi nào nên im lặng. Những lời thốt ra từ sự nóng giận có thể làm tổn thương người khác. Những lời nói vô nghị có thể làm rối loạn tâm trí. Những cuộc tranh luận không hồi kết chỉ khiến lòng thêm mệt mỏi. Người khôn ngoan không phải là người nói nhiều, mà là người biết chọn lời mà nói, biết lắng nghe nhiều hơn, hiểu sâu sắc hơn. Thanh tịnh là khi trong lòng không còn quá nhiều lo nghĩ, không còn chạy theo những điều vô ích, không còn để những thị phi bên ngoài làm xao động tâm mình. Giữ lòng thanh tịnh không có nghĩa là từ bỏ thế gian, mà là sống giữa đời nhưng không để đời làm mình vướng bận. Khi tâm tịnh lặng, ta mới thực sự cảm nhận được ý nghĩa của từng khoảnh khắc, từng con người, từng sự kiện diễn ra trong cuộc đời. Một đời nhẹ nhàng, ít nói, thanh tịnh không phải là điều xa vời, cũng không phải là điều chỉ dành cho những bậc tu hành. Mỗi người đều có thể thực hành từng chút một, từng việc giảm bớt những lời không cần thiết, từ việc lắng nghe nhiều hơn, từ việc buông bỏ những chấp niệm không đáng có. Chỉ cần mỗi ngày bình yên một chút, điềm nhiên một chút, nhẹ nhàng một chút, cuộc sống sẽ trở nên khác đi. Gửi đến bạn, người đang xem những nội dung này, một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng như: cuộc đời không dài, hãy sống sao cho lòng mình thanh thản, học cách buông bỏ những muộn phiền, giữ tâm bình an giữa thế giới ồn ào, nói những lời thiện lành và trân trọng những khoảnh khắc đơn sơ mà quý giá của cuộc sống. Khi làm được những điều đó, bạn sẽ thấy dù ngoài kia thế gian có thay đổi thế nào, trong lòng mình vẫn là một khoảng trời bình yên. Khi hiểu được sức mạnh của sự điềm tĩnh, ta sẽ không còn vội vàng tranh luận, không còn để lời nói cuốn mình vào những thị phi không đáng có. Một người nói ít, nhưng mỗi lời nói ra đều có giá trị, sẽ luôn được người khác tôn trọng. Một người biết lắng nghe, thấu hiểu, sẽ luôn giữ được tâm an nhiên giữa thế gian bộn bề. Hãy thử một lần lặng lẽ quan sát, thử một lần kiểm lời, bạn sẽ nhận ra thế giới này vẫn vận hành một cách bình yên mà chẳng cần ta phải nói quá nhiều. Khi lòng ta tịnh, vạn sự tự an. Nếu bạn cảm thấy bài chia sẻ này hữu ích, đừng quên
để lại một lời bình luận để chia sẻ suy nghĩ của bạn. Bạn có thường thực hành sự điềm tĩnh trong cuộc sống không? Hãy cùng nhau thảo luận nhé. Nhấn thích và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những nội dung ý nghĩa về cuộc sống, trí tuệ và sự bình an. Chia sẻ video này đến những người thân yêu của bạn. Biết đâu, một lời nhắc nhở nhẹ nhàng cũng có thể giúp họ tìm thấy sự tĩnh lặng giữa cuộc đời vội vã. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn luôn an nhiên.